Chào bạn, xin để mình tuyên bố hai chuyện là một là từ ngày hôm nay, tại vì gia đình mình có biến cố, không tiện cho mình sử dụng máy quay nữa, cho nên mình sẽ sử dụng điện thoại quay video. Hy vọng các bạn sẽ không cảm thấy kỳ lạ. Ok, thứ hai là mình làm không chịu nữa. Ờ, Bắt đầu từ tháng sau, mình sẽ không làm video dài 25 phút nữa và sẽ chuyển sang nói về thời sự hay chủ đề khác. Tất nhiên nếu hội viên có nêu ra câu hỏi liên quan, mình cũng sẽ kết hợp với nội dung video. Dù sao, mình thật sự không chịu làm video dài 25 phút nữa. Quá phí thời gian của mình, khiến mình không thể làm nhiều chuyện khác. Thu nhập mà mình lấy được từ YouTube thật sự không xứng đáng với công sức mà mình đã bỏ. Tiếp theo, xin để mình giải thích một chút. Đầu tiên, mình không chắc những khán giả phi hội viên có cảm thấy như thế nào. Nếu bạn là hội viên có theo dõi kênh mình đã lâu rồi, mình tin rằng bạn sẽ có nhìn nhận giống với mình là nội dung của kênh mình vào bây giờ đã vượt qua nội dung mà một sinh viên bình thường được học trong trường đại học. Và sở dĩ biến thành như vậy cũng không phải là mình quyết định làm như vậy, chỉ là trong quá trình mình đáp lại các vấn đề mà hội viên nêu ra, dần dần đi hơn như vậy. Tại vì có nhiều hội viên của kênh mình là nghề tinh hoa của nhiều nghề nghiệp, cho nên có nêu ra nhiều chủ đề về nhiều ngành kiến thức khác nhau. Tất nhiên mình không phải là nghề toàn năng, thông thường là mình sẽ tìm tài liệu và cuốn sách liên quan và lý giải dựa trên bối cảnh chuyên nghiệp mình, và bối cảnh chuyên nghiệp mình là khoa học chính trị, triết học và sử học. Kết quả là sự tham gia về nhiều chủ đề của hội viên kết hợp với bối cảnh chuyên nghiệp mình, nội dung của kênh mình đã biến thành là kiến thức dành cho những người muốn có tư duy độc lập. Có nhiều nội dung là đa số người không quan tâm, ví dụ văn minh nhân loại sẽ đi hướng nào, có mấy người có hứng thú. Đối với những người muốn tự phán đoán thế giới mình đang ở, nội dung của kênh mình có giá trị. Đối với những người không muốn nghĩ nhiều, nội dung của kênh mình không có ý nghĩa, không có khác biệt gì với tổ rap. Dù sao bây giờ phí hội viên của kênh mình chỉ có 20k hay 30k, sau mấy tháng sẽ miễn phí công chiếu. Mình thấy không xứng đáng với công sức của mình. Nếu không phải là những đại gia và người có tâm có tổ này cho mình đã bỏ kênh vào năm ngoái rồi. Mình thực sự không muốn vất vả như vậy nữa. Và mình cũng thấy rằng mặc dù mình tăng phí hội viên thì thu nhập cũng sẽ không tăng cao nhiều. Hội viên của kênh mình nhiều nhất chỉ có 600 ngày thôi. Nếu mình tăng đến 100k một tháng, mình đoán 400 ngày sẽ không làm hội viên nữa. Và những đại gia và người có tâm cũng không có lý do tổ này cho mình nhiều nữa. Đó là vì sao mình cứ duy trì chế độ thu phí như vậy. Thật ra mình là thèm tổ này của họ. Dù sao mình là thấy rằng thu nhập YouTube của mình đã không có không gian tăng thêm nhiều nữa. Nhiều nhất mình chỉ có thể giảm bớt công sức của mình thôi. Thứ hai, không chắc các bạn có để ý đến hay không, thật ra video của mình là làm xong vào mấy tuần trước khi đăng. Tại vì có nhiều video mình phải đọc nhiều cuốn sách trước khi viết kịch bản, không đảm bảo có thể làm xong trong một tuần. Nếu mình phải xài 4 ngày đọc cuốn sách thì chỉ còn 3 ngày, không đủ cho mình viết bài và edit video. Cho nên vì đảm bảo mỗi tuần có thể kịp thời đăng video, trong một năm đã qua mình hình như là không bao giờ nghỉ ngơi. Miễn là có thời gian thì mình sẽ đọc sách, viết bài, edit video. Mệt lắm. Đó là vì sao mình muốn chuyển sang nói về thời sự, tại vì đó không cần mình đi tìm nhiều tài liệu và nghĩ ra một mệnh làng nhất quán, đủ cho mình làm một video dài 25 phút. Nhưng mà đừng lo, tại vì mình đã làm xong video của một tháng tiếp theo rồi. Cho nên mặc dù bạn bây giờ mới gia nhập hội viên, trong một tháng tiếp theo bạn cũng sẽ coi được 4 video dài 25 phút. Sau một tháng mình mới nói về thời sự. Bây giờ mình tất nhiên không biết đến khi đó mình sẽ nói về chuyện gì, nhưng khả năng cao là liên quan đến Trung Quốc. Thứ ba, trong 94 video đã qua, mình có trình bày nhiều kiến thức và lý thuyết. Trong đó có một phần hướng là quan sát vấn đề bằng góc nhìn là suy nghĩ về văn minh mà không hẳn là dân tộc hay quốc gia. Mình tin rằng đó là góc nhìn có thể nhìn xa và sâu hơn. Thật ra sau khi mình làm xong video số 93, đó là liên quan đến thời Trung của châu Âu, mình thấy mình đã xác định bản chất của văn minh hiện đại là gì và phương hướng phát triển đại khái của văn minh hiện đại trong tương lai. Thật ra đó cũng là common sense trong sử học phương Tây trong 100 năm đã qua. Chỉ là đối với người phân đông vì thiếu kiến thức, hạn chế của truyền thống hay ảo tưởng của ý thế hệ, cách tư duy vẫn là lộn xộn. Mình rất hy vọng rằng vào 20 năm trước đã có người bảo cho mình những điều
mà mình có biết vào bây giờ. Mình dám nói rằng bây giờ đại đa số người phương Đông, đặc biệt là người Hoa hay người Trung Quốc, tuy họ là sinh sống trong hiện đại, nhưng thế giới quan của họ vẫn là tiên hiện đại. Đó là vì sao có nhiều người Trung Quốc cảm thấy không cân bằng, hình như thế giới đang bắt nạt họ. Mình thấy thật ra là vì họ xuất hiện trong thời đại không đúng. Tạm thời mình chỉ nghĩ đây rằng khi mình nói về thời sự, phân hơn đại khái là chỉ là những cách tư duy của thời đại cũ không thích hợp cho quan sát vấn đề trong thời hiện đại, hay là bổ sung kiến thức bối cảnh thiết yếu. Nói chung là xin cấp hành cùng với mình làm một người có tư duy độc lập. Bây giờ mình không chắc thấy là video sẽ bao nhiêu, hy vọng là có thể khoảng 15 đến 20 phút, có thể nói một cách nhẹ nhàng hơn, có tính giải trí nhiều hơn, có kiểu cá nhân hơn. Nói chung là có thể để mình có nhiều thời gian hơn làm công việc khác, có thể là viết sách hay là giải tiếng Trung, hay là đọc nhiều sách hơn, kết nhiều bạn hơn cho ngoài đời. Ok, cuối cùng xin các bạn thông cảm và tiếp tục ủng hộ. Tốt nhất là tốt nhé. Cảm ơn.